Hãy thực hành nuôi một con chó tại nhà, bạn sẽ trưởng thành nhanh hơn. Về tình cảm, về tình yêu đích thực, về sự cho đi, về sự hy sinh, về sự chăm sóc. Bản chất của đàn ông là mạnh mẽ, nhưng phía sau của sự mạnh mẽ đó là sự che chở. Hãy che chở một con chó nhỏ trong nhà. Lúc này bạn bắt đầu phát triển tình yêu đích thực ở trong lòng của mình. Sau đó bạn mới có thể thực sự kết nối với loài người. Trước khi đến lớp học, tôi thay nước cho chó, đổ thêm mồi cho chó, xoa đầu nó, bảo nó vào chuồng đi. Tôi vào tủ lạnh, tôi cắt một lát cà chua, tôi cho con chim của tôi ăn. Tôi phủ bạt lại cho nó, huýt sáo chào nó và lên đường. Khi tôi về nhà lúc 12 giờ đêm, giống như các bạn, tôi thả con chó ra và nó sẽ chui vào lòng tôi. Nó thậm chí nhảy cả lên bàn ăn của tôi, ngồi đấy nhìn tôi. Tôi sẽ thay mồi cho chim, rút quả cà chua mà nó ăn dở ra, thay nước cho nó, chấn nó lại, cuốn vải lại xung quanh. Và trước khi đi ngủ, tôi bảo vào chuồng đi con. Nó cúp đuôi chạy vào chuồng và tôi đi ngủ. Bạn hãy hình dung về điều này. Khi tôi bấm chuông lên nhà, nghe tiếng giày lẹt xoẹt của tôi, nó ở trong nhà, nó sủa nhặng lên và nó đứng ở cửa chờ tôi. Tôi đã nói rằng tại sao khi bạn nuôi một hộ cá tại văn phòng, bạn có thể làm tăng doanh số trong đội nhóm kinh doanh của bạn. Điều này rất là đơn giản. Đó là chúng ta thực hành tình yêu đích thực, đó là sự cho đi. Khi chúng ta chăm chút một con chó, một con thú cưng nói chung, có thể chó, có thể mèo, tùy thuộc các bạn. Bạn buộc phải chăm sóc nó, bạn bắt buộc phải cho nó trước khi nó cho bạn. Để xác thực bạn là chủ của con chó, nó sẽ follow những người cho nó ăn. Đây là một trò chơi vô cùng đơn giản. Nếu bạn cho nó ăn, bạn tắm cho nó, bạn dỗ cho nó đi ngủ, thì bạn là chủ đích thực của nó và nó trung thành với bạn. Có những người đến nhà tôi, con chó nó gầm gừ, nó tấn công. Việc này vô cùng đơn giản vì bạn trông không an toàn với nó. Ở trong tâm tính của bạn có điều gì làm cho nó cảm thấy bị đe dọa. Hãy thực hành nuôi một con chó tại nhà, bạn sẽ trưởng thành nhanh hơn. Về tình cảm, về tình yêu đích thực, về sự cho đi, về sự hy sinh, về sự chăm sóc. Tôi nói những người đàn ông, bản chất của đàn ông là mạnh mẽ, nhưng phía sau của sự mạnh mẽ đó là sự che chở. Hãy che chở một con chó nhỏ trong nhà. Lúc này bạn bắt đầu phát triển tình yêu đích thực ở trong lòng của mình. Sau đó bạn mới có thể thực sự kết nối với loài người. Hãy nuôi những con cá nhỏ. Cái hồ cá nhỏ ngay cạnh tôi đó, có một vài nhân viên khi đến làm cho bầy cá hoảng sợ. Có nghĩa là gì? Cách thức mà anh ta đi làm cho những đàn cá này bị giật mình. Đây là những con cá thậm chí nó giật mình, nó căng thẳng, nó chết. Đây là hồ cá ngay cạnh tôi. Thỉnh thoảng bạn thấy nó trên live stream nếu mà góc máy quay rộng. Và tôi chăm sóc nó. Những bọt khí này theo các bạn là gì? Những bọt khí này ở đâu ra? Ở những cái cây được sinh ra. Đây là một cái bộ máy sinh học. Nhưng khi chúng ta chăm sóc những con cá, chúng ta muốn điều gì? Chúng ta gõ nhẹ vào thành bể và để những con cá tiến đến gần chúng ta. Làm được điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là những con cá cảm thấy chúng ta chăm sóc nó. Cá là một loài động vật và sẵn sàng bơi khỏi chúng ta giống như những con chim khi nó được sổ lồng. Nó đến mức như vậy, nhưng chúng ta vẫn có thể chinh phục được tình cảm của những con cá. Làm thế nào để đạt được điều đó? Bạn phải chăm sóc nó. Bạn không được đánh động nó. Bạn không được làm phép nó giật mình. Tất cả những sự nhẹ nhàng, êm ái đó được luyện tập làm cho người đàn ông trưởng thành hơn. Bạn cho nó ăn. Bạn có những tín hiệu cho nó ăn. Bạn trở thành những người cho đi, the giver. Bạn trở thành những người cho đi vô điều kiện như vậy. Những thói quen nhỏ, cho cá ăn đúng giờ, chăm một cái cây cho đúng giờ, cắt tỉa một cái cây, biết nó đói CO2, bơm CO2 vào, biết nó thiếu ánh sáng, bật ánh sáng lên, biết nó thừa ánh sáng, cắt ánh sáng đi. Tất cả những quá trình tỉ mỉ và chăm sóc đó rèn luyện cho những người đàn ông tính chi tiết, tính hiểu biết, biết rõ cái gì tạo ra cái gì. CO2 tạo ra oxy, nitơ tạo ra rêu. Tất cả những quá trình đó rèn luyện để chúng ta hiểu được rõ về quy luật của tự nhiên và từ đó làm cho chúng ta trở thành những con người chi tiết. Sự chăm sóc vô điều kiện khiến chúng ta trở thành những người yêu thương. Hôm nay khi các bạn đến với chương trình này, tôi chỉ muốn các bạn tự nhận thức điều này. Nếu bạn là những người đàn ông trong trò chơi vừa rồi mà vẫn đang ngồi trên ghế, hãy luyện tập tất cả những gì để trở thành đàn ông đích thực.
Nếu bạn là những người phụ nữ ngồi trên ghế, hãy cần rèn luyện nhiều hơn để có sự tự tin trong cuộc sống. Và tất cả những gì bắt đầu bằng việc nuôi một con chó cho nó tử tế, nuôi một con cá cho nó tử tế, nuôi một cái cây cho nó thật tử tế. Bạn sẽ rèn luyện được tình yêu vô điều kiện của mình dành cho những vật vô tri vô giác. Và khi đó bạn sẽ trưởng thành hơn. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.